Tuần trước ông mục sư đã chia sẻ một cái lời chứng rất là lớn cho mọi người. 오늘은 가장 큰 계명을 설교하게 되겠습니다. Hôm nay ông cũng sẽ chia sẻ với mọi người một cái vấn đề lớn nhất của sứ mạng. 네, 화면 띄워주세요. 화면 방송실. 오케이. 네. 자, 사람이 세상을 떠날 때 마지막으로 하는 말은 참 중요합니다. Kính thưa quý vị, con cái Chúa, lời nói cuối cùng của một người rất quan trọng. 네, 그걸 우리가 유언이라고 그러죠. 그 유언처럼 마지막 말에는 그 사람이 가장 중요하게 여긴 뜻이 담겨 있기 때문입니다. Giống như di chúc, nó chứa đựng nhiều quan trọng nhất. Vậy 그렇다면 예수님께서 제자들에게 남기신 마지막 말씀이 무엇입니까? Vậy lời cuối cùng của Chúa Giêsu là gì? 마태복음 28장 18절부터 20절 오늘 우리가 읽은 말씀입니다. Trong Kinh Thánh chỉ gặp 베트남 trong 성경 좀 읽을게요. 읽어요? 예, 네. 그러세요. 그럼. Lời của Chúa ở trong sách Ma-thi-ơ chương 28 câu 18 đến câu 20 nói như vậy. Đức Chúa Giêsu đến gần phán cùng môn đồ như vậy: hết cả quyền phép ở trên trời và dưới đất đã giao cho ta. Vậy hãy đi dạy dỗ muôn dân, hãy nhân danh Đức Chúa Cha, Đức Con, Đức Thánh Linh và mà làm phép báp têm cho họ và dạy họ giữ hết cả mọi điều mà ta đã truyền cho các ngươi. Và này ta thường ở cùng các ngươi luôn cho đến tận thế. Amen. 아멘. 이 말씀은 교회가 왜 존재하는지를 가장 분명하게 보여줍니다. Đây là lời cho thấy rõ lý do hội thánh tồn tại. 가장 큰 사명, 가서 제자 삼으라. Sứ mệnh lớn nhất làm cho người khác trở thành môn đồ của mình. 예수님께서 하늘나라 가시면서 그 제자들에게 말씀하셨습니다. 그러므로 너희는 가서 모든 족속으로, 모든 민족으로 제자를 삼으라. Chúa Giêsu phán: hãy đi và khiến muôn dân trở thành môn đồ. Môn đồ không chỉ là người đi nhà thờ mà là người học và sống theo lời của Chúa. Họ sống như ánh sáng và muối của thế gian, là Chúa Giêsu ở giữa đời này. 제자는 단순히 교회 다니는 사람이 아닙니다. Hãy đi, không phải chờ đợi nhưng mà là đi đến. 제자는 예수님을 배우고 예수님을 따라 살아가는 사람입니다. Chúa Giêsu, môn đồ không phải là chờ đợi Chúa Giêsu nhưng mà mọi người chạy đến với Chúa Giêsu. 우리가 그리스도인이다 하는 그 말이 그리스도 예수를 따라 사는 사람들 그 말입니다. Lời hứa của Chúa, ta sẽ ở cùng các con. 세상 속에서 빛과 소금처럼 살아가는 작은 예수가 바로 제자입니다. Họ giống như lời của Chúa nói, họ giống như ánh sáng và muối của thế gian, là Chúa Giêsu nhỏ ở giữa đời này. 이 말씀이 예수님이 이 교회에 우리 그리스도인과 교회에 주신 가장 큰 사명이요 그 일이라면 우리가 제자가 되는 것이 마땅합니다. Và hãy đi, không phải chờ đợi nhưng mà là ta đi đến. 근데 제자는 뭘 해야 되죠? 배워야 돼요. Môn đồ là phải học hỏi ở nơi thầy của mình. 내가 먼저 제자가 되어야 남을 제자 삼을 수 있습니다. Ngài sẽ bước vào trong đời sống của môn đồ và môn đồ sẽ học hỏi theo cách sống của Ngài. 우리는 지금 2026년도에 각 목장이 다시 회복되도록 목자 지역장 훈련을 하고 있습니다. Cho năm 2026 này, tất cả hội thánh, người của trong hội thánh đang học lại cái cách để mà huấn luyện môn đồ của mình. 열심히 말씀도 암송하고 또 훈련도 받고 있습니다. Tất cả mọi người đang cố gắng rèn luyện lại cái vấn đề chia sẻ cũng như học hỏi để tiếp tục cho công việc của Chúa tại hội thánh. 우리가 예수님의 제자로 먼저 바로 서야 될 줄로 믿습니다.
Amen. 세상에서 교회가 빛과 소금의 역할을 감당 못하면 지금 우리가 지탄의 대상이 되고 그러는데 우리가 먼저 바로 서서 이 지역사회에 빛이 되고 소금이 되어야 할 줄로 믿습니다. Chúng ta hãy sống một đời sống giống như là ánh sáng của thế gian cũng như là ánh sáng và muối của thế gian để soi sáng cho mọi người, để mọi người cùng đến với Chúa. 근데 이제 주님께서 말씀하시기를 너희는 모든 족속에게 가서 그랬거든요. 가장 중요한 동사는 제자고 제자 삼는 거고 그다음에 이제 여러 동사들이 나오는데 그 일을 위해서 가라 하셨습니다. Chúa nói rằng hãy đi. 가라는 것은 이렇게 그냥 가만히 있고 기다리는 게 아니라 찾아 나서는 것입니다. Chúng ta Ngài nói rằng hãy đi nhưng mà không phải chờ đợi nhưng mà là đi đến đó. 우리 베트남 공동체가 1년 전에 3월 23일 날 첫 예배를 시작했습니다. Tất cả cộng đồng người Việt Nam của chúng ta hồi năm ngoái năm 2025 vào tháng 3 chúng ta đã bắt đầu khởi động để nhóm lại. 우리 강혜진 선교사님이 그때는 사역을 안 하고 있었지만 이제 하나님께서 새로 시작하게 하셨습니다. Mặc dù lúc đó tôi vẫn chưa làm gì hết nhưng mà Chúa đã cảm động tôi để bắt đầu thành lập một cái cộng đồng người Việt Nam ở tại đây. 저도 이제 선교사 30년 이상 33년을 하고 양주로 와서 이제는 이제 은퇴한 사람으로서 조용히 살아야지 하고 사역을 내려놓으려고 했었습니다. Ông mục sư là cũng là một người truyền giáo khoảng tầm 30 mấy năm, xong rồi ông từ nước ngoài trở về Hàn Quốc và ông đang nghỉ hưu và rồi ông lại tiếp tục cái công việc của mình ở tại hội thánh này. 근데 하나님께서 제 마음속에 계속 그 사역을 하도록 역사하셨습니다. Chúa phán với ông rằng là hãy tiếp tục công việc của Ngài. 목숨 걸고 죽으면 죽으리라고 선교지까지 가서 사역을 했는데 한국에 내가 사람들을 이주민들을 외국인들을 보내주는데 그 사람들을 못 하겠느냐 하나님께서 제 마음속에 말씀하셨습니다. Ông nói rằng ông đã hy sinh hết tất cả mọi thứ để lo cho công việc của Chúa và cuối cùng thì ông đã làm xong cái chức vụ của mình và quay trở lại Hàn Quốc để làm việc. 그래서 이 교회에서 이주민 사역이 시작하게 된 것입니다. Và ông đã đến với hội thánh ở đây và bắt đầu vào công việc là giúp đỡ cho cộng đồng người nước ngoài. 아직 시작입니다. 1년밖에 안 됐어요. Ông bắt đầu chưa được 1 năm. 사람들도 깐나라로 태어나면 1년 되면 이제 걸음마 하잖아요. 걸음마. Một đứa bé nó sinh ra thì nó được 1 năm thì nó chỉ mới biết đi chập chững thôi ạ. 이제 우리 이주민 사역이 이제 기초 이제 시작 걸음마 단계지만 그러나 이 교회에서 베트남인들을 위한 베트남인들의 교회가 아름답게 부흥 성장할 줄로 믿습니다. Amen. Hội thánh cộng đồng người Việt Nam của chúng ta bắt đầu chỉ mới 1 năm thôi, nhưng mà ông với một cái đức tin của một người tin Chúa thì ông tin chắc rằng hội thánh người Việt Nam sẽ là một cái nơi sẽ được Chúa phấn hưng mạnh nhất. Amen. 베트남 교회뿐만 아니라 이 교회에서 또 다른 종족으로 뭐 스리랑카어로 스리랑카인들이 예배드리고 또 영어로도 예배드리고 오늘 또 캄보디아에서도 또 우리 살리자매가 왔는데 뭐 영어를 잘하니까 영어로 예배를 드리듯 캄보디아어로 예배를 드리듯 이러한 각 종족 각 민족별로 자기들의 언어로 하나님을 찬양하고 예배하는 그런 교회가 될 줄로 믿습니다. Không phải cộng đồng của người Việt Nam không mà có thể sẽ là có rất là nhiều nước khác sẽ đến và cùng xây dựng một cộng đồng thật là lớn ở tại nơi đây. Đó là hy vọng của tất cả mọi người. 저는 베트남어를 모릅니다. 신짜오밖에 모르는데 성조가 틀려서 그것도 어렵습니다. Ông không biết tiếng Việt Nam, ông chỉ biết một tiếng là xin chào mọi người thôi. 그렇지만 저는 이 한국에 와 있는 이주민들의 친구가 되어 그들이 한국에서 잘 초기 정착하고 잘 더불어 살 수 있도록 돕는 일에 최선을 다할 것입니다. Mặc dù ông không biết tiếng Việt nhưng mà ông về lại Hàn Quốc
ông đã tham gia vào chương trình giúp đỡ cho cộng đồng người nước ngoài. Thì mặc dầu là ông không biết được hết tất cả mọi thứ tiếng, nhưng ông vẫn cố gắng để làm trọn bổn phận của mình khi được Chúa giao. 제가 원하는 것은 그냥 모임 것이 문제가 아니라 여기 와서 예수님을 만나고 그들이 제자가 되어서 나중에 그 중에 어떤 사람들은 자기 나라로 선교사로 파송되지는 역선교사 파송까지 있기를 기도하고 있습니다. Amen. Mặc dù là ông tất cả chúng ta đến đây chúng ta không biết Chúa Giêsu, nhưng mà khi mà chúng ta được hội thánh quan tâm đến và giới thiệu về Chúa Giêsu cho mình, thì ở hội thánh luôn luôn muốn tất cả mọi người đều được biết về Chúa Giêsu, và ông có một cái tấm lòng khao khát là muốn huấn luyện mọi người để mọi người biết rõ về tình yêu thương của Chúa Giêsu, để rồi sau này mọi người đi về nước của mình, để rồi mọi người có thể truyền bá phúc âm của Chúa cho nhiều người khác hơn nữa. 우리 강혜진 선교사님도 베트남에 있을 때는 예수님을 몰랐었습니다. 한국에 와서 예수님을 믿었습니다. 저도 베트남 한국말로 Tôi khi tôi ở Việt Nam thì tôi cũng là người không biết Chúa là ai, nhưng mà khi tôi đến Hàn Quốc thì tôi đã tin vào Chúa Giêsu. 지난번에는 좀 힘들으니까 내가 베트남 선교사로 갈까요? 그런 말을 저한테 하길래 아직은 때가 아니니까 여기서 하라고 그랬습니다. Một thời gian đúng khoảng khi mà chúng ta bắt đầu mở cái cộng đồng người Việt Nam ra, trong thời gian đó khoảng tầm gần 1 năm rồi, nhưng mà vẫn không có một anh chị em nào đến tham gia hết, chỉ trừ ngoài cái ngày lễ thì mọi người mới đến. Lúc đó Trang cảm thấy rất là buồn, và Trang nói với ông mục sư rằng là mục sư ơi, chắc con nghỉ ở đây quá, con đi về Việt Nam con mở hội thánh con làm đó, chứ con không làm đây nữa. 그러나 언젠가는 이 교회에서 여러 민족, 여러 종족들이 예수님의 제자로 훈련받고 또 자기 나라로 선교사로 역파송되는 그날에 있을 줄로 믿고 기도합니다. 여러분도 함께 기도해 주시면 감사하겠습니다. Và khi mà tôi nói như vậy thì ông mục sư nói rằng chưa đúng thời điểm đâu, nên là con đừng đi và hãy cứ cầu nguyện, và tất cả mọi người ở đây cũng sẽ cầu nguyện cho con. 이 말씀에 보면은 모든 족속으로 제자를 삼는데 예수님이 약속했습니다. 너희가 그 일에 순종하면 내가 너희와 항상 함께 하겠다. Lời hứa của Chúa, ta ở cùng với con. 예수님은 가라고만 하지 않습니다. 예수님은 책임을 지시겠다는 것입니다. Chúa Ngài không có hứa, nhưng mà không chỉ là hứa không, nhưng mà Ngài có cái trách nhiệm đối với chúng ta nữa. 우리는 혼자가 아닙니다. 주님이 함께 하십니다. Chúng ta không ở một mình, nhưng mà Chúa ở cùng với chúng ta. 우리를 지으신 이도 하나님, 우리를 부르신 이도 하나님, 우리를 보내시는 이도 하나님, 우리를 책임지는 이도 하나님이신 줄 믿습니다. Chúa Ngài không để chúng ta đơn độc, Chúa Ngài luôn ở cùng với chúng ta, và Chúa luôn có trách nhiệm với chúng ta. Vì vậy chúng ta không cần phải sợ hãi. 그리고 우리가 우리 힘으로 하는 게 아닙니다. 여기 보면은 예수의 이름으로 하는 것입니다. 예수님은 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분이라고 18절에 말하고 있습니다. Tất cả không phải bởi do chúng ta làm, nhưng mà ở trong lời của Chúa, Đức Chúa Giêsu Ngài nói, Ngài đến gần với môn đồ, Ngài nói rằng, Ngài phán cùng với môn đồ rằng như vậy: tất cả quyền phép ở trên trời và dưới đất đã giao cho Ngài, và tất cả những gì ở dưới đất này làm nên cũng bởi vì quyền phép của Ngài, chứ không phải bởi bàn tay của chúng ta làm ra. 이 예수님의 이름이 놀랍습니다. 예수의 이름으로 병도 고치고 예수의 이름으로 귀신이 나가고 예수의 이름으로 사람이 새로워지는 것입니다. Chúa là đấng quyền năng, khi mà nhân danh của Chúa thì chúng ta có thể trừ bệnh được và chúng ta có thể đuổi quỷ được bởi vì quyền năng của Ngài. 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분이 예수님이세요. 부활하신 예수님은 산자와 죽은 자의 주님이십니다. Trên trời dưới đất đều là bởi do Ngài mà ra, và Ngài đã từ chết và sống lại, và Ngài đã giành lấy sự sống.
예수님은 온 우주의 왕이신 줄로 믿습니다. Chúa Giêsu là vua của muôn vua và Chúa của muôn Chúa. 우리가 복음을 전할 수 있는 이유는 우리의 능력이 아니라 예수님의 권세 때문입니다. Chúng ta không phải truyền giáo không bởi vì sức lực của chúng ta, nhưng mà bởi vì cái quyền năng của Chúa mà chúng ta làm được. 사도행전 3장에 보면은 그 성전 비문에 앉아서 구걸하는 사람을 보고 베드로가 그 환자를 고쳐준 사건이 나와 있습니다. 사도행전 3장. Trong sách truyền đạo chương 3 có nói đến cái vấn đề Chúa đã làm phép lạ cho mọi người ở đó. 그는 그 성전에 기도하러 가는 사람들한테 이렇게 무엇을 좀 구걸할까 받을까 하고 구걸하던 사람이었는데 날 때부터 다리를 걷지 못하는 그러한 장애인이었습니다. Lúc đó Chúa đã đặt tay cầu nguyện cho một cái người bị què chân và không đi được. Chúa đã chữa lành cho ông. 그때 베드로가 그 성전 비문에 앉아 있는 안전병이에게 말했습니다. 금과 은은 내게 없거니와 내게 있는 것으로 너에게 주노니 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 일어나 걸어라. Đức Chúa Giêsu sử dụng Phi-e-rơ là cái người môn đồ đầu tiên á, khi mà Chúa thăng thiên về trời á, thì lúc đó Phi-e-rơ đã đi ra ngoài và truyền giáo. Và khi Phi-e-rơ đi đến đâu thì những cái người mà bị bệnh á, khi mà họ chỉ cần cái bóng của ông Phi-e-rơ đi ngang qua thì cũng đã được lành. Nhưng mà có một người bị què ở trước cổng, ở một cái nơi cái cổng nhà thờ á, khi mà người đó ở đó thì Phi-e-rơ đi ngang qua thì người đó xin Phi-e-rơ tiền, nhưng mà Phi-e-rơ nói rằng là ta không có vàng, ta không có bạc, nhưng mà ta có những gì của Chúa Giêsu có, ta cho ngươi. 날 때부터 걷지를 못하는 장애를 가지고 있었기 때문에 뭐 전혀 일어날 기력이 없었지만 그 말과 함께 예수의 이름으로 걸으라 하면서 손을 잡고 일으키니까 그 사람이 바로 일어나서 걷고 뛰며 하나님을 찬양하게 되었습니다. Thưa quý vị, khi mà cái người mà bị tật đó từ ban đầu thì anh ta không có đi được, nhưng mà khi mà Phi-e-rơ đã nói rằng là ta không có tiền, ta không có vàng, ta cũng không có bạc, nhưng mà ta có những gì nơi Chúa Giêsu cho ta thì ta sẽ cho ngươi. Thì nhân danh của Chúa Giêsu hãy đứng dậy mà đi, thì cái người bị què đó đã ngay lập tức đứng dậy và đi và ngợi khen Chúa. 우리는 돈, 건강, 뭐 인정받는 것, 성공, 아르바이트 자리 뭐 이런 것들을 구합니다. Tất cả chúng ta đều tìm kiếm như là tiền, vàng, bạc và sức khỏe. 하지만 하나님은 더 중요한 영원한 생명, 새로운 삶, 그리고 사명을 주기 원하십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài nói quan trọng nhất đó là đời sống đức tin của chúng ta và sứ mạng của chúng ta. 하나님의 자녀라는 새로운 정체성을 주시길 원하십니다. 하나님의 자녀라는 새로운 하나님의 자녀로 하나님 우리를 삼기를 원하십니다. Chúng ta hãy làm con cái của Đức Chúa Trời và sống theo đời sống đức tin của nơi Ngài. 우리는 더 이상 그 성전 미문에 앉아서 성전 문 앞에 앉아서 구걸하는 그러한 인생이 아니라 하나님과 함께 손잡고 뛰고 찬양하며 복음을 전하는 제자들이 되어야 합니다. Amen. Chúng ta là món quà lớn nhất chúng ta có thể cho, đó là danh của Chúa. Trong danh đó có sự chữa lành, có sự phục hồi và sự sống đời đời. 우리가 줄 수 있는 것 가장 큰 선물은 예수 그리스도의 이름입니다. Ông chỉ cho chúng ta được đó là danh của Chúa Giêsu. 그 이름에는 치유가 있습니다. 5페이지. 죄송합니다. 우리가 미리 다 맞춰서 이렇게 봐야 되는데 제가 휴대폰으로 보내고 오늘 이렇게 줬더니 지금 5페이지 맨 위에입니다. 그 이름에는 치유, 회복, 영원한 생명이 있습니다. Danh của Chúa là 목사님 잠깐만요. 예. 여러분 잠깐만요.
새로 준 거. 새로 아침 여기 오른쪽에 준 거 있잖아요. 기도하는지. 아, 잠깐만. 원래 잘 하는데 그냥 더. 그렇죠? 갑자기. 네. 다시 한번 네. 아, 예수님의 이름에는 Chúa Giêsu, danh của Chúa Giêsu. 우리를 병에서 고쳐 주시는 치유와 회복의 역사가 있습니다. Danh của Chúa Giêsu là danh chữa lành cho chúng ta và danh của Chúa là sự phục hồi của chúng ta và danh của Chúa là sự sống đời đời của chúng ta. 예수님은 오늘 또 말씀하십니다. 가라, 가서 제자를 삼아라. Chúa phán rằng hãy đi và hãy làm cho mọi người trở nên môn đồ của mình. 우리는 그래서 가든지 보내든지 기도하든지 이 사명에 참여해야 합니다. Amen. Uri có đi hay là không đi hay là chúng ta cầu nguyện, cái đó do ý muốn của Chúa. 그래서 제가 집사람한테 내가 오늘 이런 설교를 할 건데 그랬더니 그건 안 하는 게 좋을 것 같은데 그런 말하는 그럼에도 불구하고 제가 하기로 마음 먹은 게 하나 있습니다. 집에서 쫓겨날 각오로 여기 제가 ha나 만들어 놓은 게 있습니다. 그 1,000원 선교 헌금이라는 봉투를 만들어 놓은 게 하나 있습니다. Ông có làm một cái phong bì 20 triệu để làm chương trình truyền giáo. 이건데요. 집사람이 당신 엘찬양교회 처음으로 주일 설교하면서 처음에 설교하는 사람이 돈 헌금 얘기하면 당신 안 돼 하지 마 그러는데 아마 집에 가서 쫓겨날지 모르겠습니다. 그런데 이거 왜 하냐면 하나님이 우리 그리스도인에게 그리고 이 모든 교회 세상의 모든 교회들에게 가장 중요하게 여긴 사명이 뭐예요? 모든 족속으로 제자를 삼아라 선교하라고 그랬거든요. 근데 그 일에 우리가 ga든지 아니면 대신 보내든지 아니면 기도하든지 동참해야 되는 겁니다. Lời Chúa khi mà Chúa kêu gọi á, không phải mục đích của Chúa kêu gọi chúng ta không phải là để chúng ta bắt buộc chúng ta phải đi hay là sai phái một ai đó đi, nhưng mà chúng ta có thể làm theo cái điều mà Chúa cảm động trong tấm lòng của chúng ta. Chúng ta có thể là cầu nguyện, hoặc là chúng ta có thể đi, hoặc là chúng ta có thể dâng hiến một cái cách làm đó là cái sự thờ phượng Chúa, cái sự phục vụ Chúa. 근데 뭐 선교 헌금 하면은 막 돈을 많이 해야 되는 줄 생각하는데 지금 하시는 분들도 있지만 이거는 그냥 1,000원이라고 써 있습니다. 1,000원 선교 헌금. 그래서 주일날 올 때 그냥 1,000원 넣는 거예요. 자, 아무리 내가 돈이 없고 내가 정말 어렵다 하더라도 1,000원 드릴 수 있어요. 그러면 우리 엘찬양교회 성도님들은 이걸 가지고 우리가 여기 엘찬양교회에서 시작하는 이주민 선교 그걸 우리가 이걸로 돕니다. 물론 교회에서도 하지만 그리고 우리 베트남 교회 성도들은 야 우리가 뭐 아직 잘 모르지만 나도 1,000원은 할 수 있다. 그럼 하는 거예요. 그러면 우리 일찬익교회 교인들이 하는 1,000원과 우리 베트남 공동체가 하는 1,000원 같이 합쳐져서 이게 작은 것 같지만 놀라운 오병리의 역사가 일어날 줄로 믿습니다. Ông nói rằng cái vấn đề khi mà chúng ta đi đến nhà thờ mà chúng ta cảm ơn Chúa. Ông nói rằng là nếu như ông không có nhiều tiền, ông đến nhà thờ, đến nhà của Chúa mà ông không dâng hiến thì ông được, thì ông nói với trong lòng ông rằng ông không có tiền đi chăng nữa, thí dụ như bây giờ ông bỏ ra 1.000 đồng ở trong bao thơ để ông dâng hiến Chúa, cái đó Chúa không nhìn vào đồng tiền nhưng mà Chúa nhìn vào tấm lòng của chúng ta. Cho nên là chúng ta có 1.000 chúng ta dâng 1.000, có 2.000 chúng ta dâng 2.000, cái đó là tấm lòng của chúng ta, và ông tin chắc rằng Chúa sẽ sử dụng số tiền đó làm vinh hiển danh của Chúa. 마태복음 6장에 보면은 너희 보물이 있는 곳에 내 마음이 있다 그랬어요. 우리가 물질을 1,000원이라도 넣은 곳에는 관심 있어요. 그 돈 어떻게 쓰이는지. Lời Chúa ở trong sách Ma-thi-ơ chương 6 cũng có nói rằng là tiền bạc ở đâu thì lòng của ngươi ở đó. Cho nên là khi chúng ta dâng của lễ cho Chúa thì lòng dạ của chúng ta sẽ ở nơi Chúa. 이것은 100% 이주민 선교를 위해서 쓰여지는데
정말 이 교회가 하나님이 원하시는 가장 큰 사명, 교회와 그리스도인에게 주신 가장 큰 사명에 동참하는 일, 엘찬양교회 교인이라면, 엘찬양교회는 이주민 교회 성도들이라면 우리는 우리 1,000원 선교 헌금으로 우리는 그 일을 이루겠다. 하나님의 역사가 일어날 줄로 믿습니다. Amen. Tất cả những người nước ngoài chúng ta cũng vậy, hay là tất cả các môn đồ trong hội thánh của Chúa ở đây cũng vậy. Chỉ cần chúng ta có tấm lòng dâng hiến, không cần biết rằng số tiền đó lớn hay là nhỏ, chỉ cần tấm lòng của chúng ta dâng lên cho Chúa thì đó là một cái điều chúng ta đắc thắng ở trong cái sự cám dỗ của chúng ta. 담임 목사님하고 상의도 안 하고 이런 말 해서 다시는 설교 시키면 안 되겠다. 그렇지만 예, 이 정도는 할 수 있잖아요. 우리 베트남 성도님들 옛날에 베트남에 살 때 뭐 예수 안 믿고 절에 갈 때도 그냥 가요? 뭐 그냥 가지 않잖아요. 우리가 정말 단돈 1,000원이라도 들여서 부담 없습니다. 우리가 올 때마다 1,000원씩 넣어서 이 무명의 헌금 1,000원이 오병의 역사로 우리 엘찬양교회에서 이주민 선교의 놀라운 역사가 반드시 일어날 줄로 믿습니다. Amen. Ông nói rằng là khi mà chúng ta đi hội thánh hay tất cả người Việt Nam của chúng ta hay là những người ở nước khác cũng vậy, khi mà ở bên Việt Nam chúng ta là người tin vào đạo Phật thì chúng ta đi chùa chúng ta cũng có dâng hiến, đúng không ạ? Chúng ta không phải tự nhiên mà chúng ta dâng hiến, nhưng mà chúng ta biết cái gì đó chúng ta cảm ơn là chúng ta dâng hiến. Thì ngày hôm nay cái lời nói của ông cũng muốn nói rằng là chúng ta khi chúng ta đến hội thánh, dù ít dù nhiều, thí dụ 1 đồng, 2 đồng hay là 1.000, 2.000 là chúng ta chuẩn bị cái tấm lòng của mình để chúng ta dâng hiến để được phước trước mặt Chúa. 하나님을 필요의 도구로 생각하는 게 아니라 경배의 대상으로 만나고 우리가 정말 기쁨으로 걷고 뛰면서 하나님을 찬양하는 그러한 축제의 예배가 되었으면 좋겠습니다. 목사님 너무 어려워요. 쉽게 할게요. 그 성전 미문에 앉아있던 교회 성전에 들어오지도 못하고 밖에서만 있던 그 사람이 일어나서 예수의 이름으로 교회에 들어와가지고 걷고 뛰며 하나님을 찬양한 것처럼 이 엘찬양교회에 오는 모든 분들은 이곳에 와서 살아계신 하나님을 만나고 그 예배에 감격이 넘쳐나는 그러한 자들이 되기를 소원합니다. Amen. Ông nói rằng chúng ta được ngồi đây là chúng ta phải cảm ơn Chúa. Chúng ta phải biết rằng có những người còn ngồi ở bên ngoài kia, họ còn chưa được vào trong nhà Chúa. Nếu như chúng ta ngày hôm nay chúng ta ở trong đây thì chúng ta hãy ngợi khen Chúa, cũng như cái người mà bị què chân khi nãy mà ông đã nói Phi-e-rơ chữa lành cho ông á, thì ông đứng dậy và ngợi khen Chúa. Thì chúng ta đến đây chúng ta ngồi trong nhà Chúa thì chúng ta cũng hãy giống như cái người đó, chúng ta phải biết rằng chúng ta là người được phước và chúng ta hãy ngợi khen Chúa. 베드로처럼 우리에게도 뭐 다른 사람에게 줄 만한 금과 은이 없을 수 있습니다. 그러나 우리도 베드로처럼 사람들에게 가장 필요한 걸 줄 수 있습니다. 바로 우리 안에 살아계신 예수 그리스도의 이름입니다. Chúng ta không có tất cả nhưng mà chúng ta sẽ giống như Phi-e-rơ rằng hãy nhân danh của Chúa Giêsu mà cho người đó. 이 시간 같이 기도하겠습니다. Giờ này chúng ta sẽ cùng nhau hiệp ý trong sự cầu nguyện. 사랑하는 주님, Xin kính lạy Chúa Giêsu. 육신의 아기도 1년이 되면 스스로 걸음마를 합니다. 1년 된 저희 베트남 공동체도 이제 예수님의 이름으로 일어나 주님과 함께 걷기를 원합니다. Xin Chúa giúp chúng con đứng dậy trong danh của Chúa Giêsu và bước đi với Ngài. 베트남인들을 위한 베트남인들에 의한 베트남인들의 교회로 성장하고 부흥하게 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ cho cộng đồng người Việt Nam của chúng con được đứng mạnh mẽ hơn ở trong nhà của Chúa. 예수님의 제자가 되기 위해 열심히 배우며 저희들의 삶을 통해 하나님께 영광을 돌리는 제자들이 다 되게 하여 주시옵소서. Xin Chúa ban phước cho chúng con, để cho tất cả cộng đồng người Việt Nam của chúng con, để cho hội thánh của Chúa được phấn hưng. 엘찬양 교회 안에 베트남어 예배가 있듯이 다른 언어들로도 예배가 이루어지게 하여 주옵소서. Ở trong hội thánh đền Chanh Nhang, tất cả cộng đồng người Việt Nam của chúng con cũng có thể thờ phượng Chúa được. 이런 복된 일에 우리 엘찬양 교회가 쓰임 받게 하여 주시옵소서. Trong danh của Chúa Giêsu Christ, Ngài ban phước cho tất cả cộng đồng người Việt Nam của chúng con và người Hàn Quốc. 온 열방과 민족들을 향한 축복의 통로가 되는 주님의 제자들이 많이 세워지게 하여 주시옵소서.
Xin Chúa Ngài ban phước cho tất cả mọi người trên đất nước này và tất cả những cộng đồng người Việt Nam của chúng con. 모든 족속으로 제자를 삼으라는 주님의 지상 명령에 충실한 교회가 되게 하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài ban phước dư dật trên tất cả cộng đồng người Việt Nam cũng như tất cả những người Hàn Quốc ở tại đây một cách đầy dẫy năng quyền của Ngài. 한국에 들어온 이주민들이 한국에 와서 예수님을 만나고 엘차영교회 와서 제자로 훈련받아 본국의 선교사로 역파송되는 기쁨과 감격의 그날도 있게 하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài sử dụng tất cả những anh chị em ở đây và xin Chúa Ngài cho họ được huấn luyện ở tại Hội Thánh Chân Nhân này để rồi họ cũng sẽ là những người giáo sĩ được ra đi và rao giảng phúc âm của Ngài. 예수님의 이름으로 기도했습니다. Trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 이주민들 헌금 특송이 있겠습니다.